解决掉前来找麻烦的魁狼帮后，小爷闭关炼制6品丹药破宗丹，珍贵的大来犯之敌。了解了前因後果後，到半圣级别的能量体袭击危在旦夕。Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm bây giờ đã ở trên thuyền cùng với rất nhiều đấu tôn cường giả trở về Sa Mạc Đế Quốc. Ngay khi chiến thuyền đáp xuống mặt đất, một người đã nhìn Tiêu Viêm nói: "Thiếu các chủ, không gian trùng động chỉ có thể đưa chúng ta tới đây, chỉ cần chúng ta đi về phía Tây Bắc, vượt qua một số cửa ải là sẽ đến được địa bàn của Viêm Minh. Nếu vậy thì nên khởi hành thôi." Tiện đường thu thập thêm một số tin tức về tình hình hiện tại, tất cả thu liệm khí tức, không được tùy tiện hành động. Nghe vậy, mọi người liền gật đầu, sau đó lấy Tiêu Viêm dẫn đầu, mọi người đồng loạt phóng người ra khỏi thuyền chiến và tiến về phía xa. Cùng lúc đó, ở tại Viêm Minh, mọi người bây giờ đang ngồi lại cùng nhau bàn bạc. Ở vị trí trung tâm, Mị Độ Toa thanh âm vang lên nói: "Các vị, đại quân của Sư Minh Tông đã tiếp cận. Hôm nay chúng vẫn chỉ tấn công kiểu thăm dò, nhưng có lẽ không quá 3 ngày nữa, chúng sẽ chính thức động thủ. Thế lực của Sư Minh Tông quá mạnh, số lượng cường giả đã tới cảnh giới đấu tôn hơn xa chúng ta. Nếu giao chiến trực diện, chắc chắn chúng ta sẽ không địch nổi. Nếu thật sự không còn cách nào khác thì liều mạng đi, tiến không được, lùi cũng chẳng xong, cứ thế này không bằng giải quyết một lần cho xong. Chưa cần phải như vậy, theo lời của mấy người Tiểu Y Tiên, trong khoảng thời gian này, Tam Đệ sẽ quay về Viêm Minh." Lời này vừa nói ra, nhất thời trong đại điện lập tức trở nên xôn xao, mọi ánh mắt đều nhìn chằm chằm vào Tiêu Đỉnh đang ngồi trên xe lăn. Còn Tiêu Đỉnh, theo ánh mắt hắn nhìn ra, khoảng không gian cứ thế qua đi. Trong lúc đó, Tiêu Viêm bây giờ đã cùng mọi người lao nhanh về phía Viêm Minh đang đóng quân. Vừa phi hành, một người vừa nhìn Tiêu Viêm nói: "Thiếu các chủ, căn cứ vào tin tình báo mới nhất thì Sư Minh Tông có khoảng 30 đấu tôn, trong khi đó Viêm Minh chỉ có 10 người. Sư Minh Tông có bao nhiêu người đạt tới cảnh giới lục tinh đấu tôn cường giả trở lên?" "Có 8 người, mà trong 8 người này có 4 người đã đạt đến cấp độ bát tinh đấu tôn." "Đi thôi, tốc độ phải nhanh hơn nữa, tranh thủ đến Ải Huyền Hoàng lúc trời vừa sáng." Lời Tiêu Viêm vừa dứt, mọi người cũng liền tăng tốc lập tức cùng nhau phóng người về phía xa. Cũng trong lúc đó, ở tại trên tường thành, bây giờ đã tập trung rất đông đảo cường giả của Viêm Minh, sắc mặt ai ai cũng tỏ ra vô cùng nghiêm trọng. Theo ánh mắt mọi người nhìn về phía xa, chỉ thấy mây đen kèm theo sấm chớp bao phủ khắp đất trời, khiến nơi đây như tối dần. Bất chợt, từng khe nứt hư không được mở ra, từ bên trong đó, từng con thuyền chiến mang theo khí thế khủng bố cũng liền hiện ra. Chỉ trong thoáng chốc, hàng trăm con thuyền chiến tạo thành một đại quân hùng hậu đã phủ kín trời, bao vây lấy Ải Huyền Hoàng. Nhìn bọn họ, Mị Độ Toa lạnh lùng nói: "Rốt cục đã bắt đầu tiến công rồi sao?" "Thải Lân, nếu như đến lúc đó chống chọi không được, người hãy dẫn Tiêu Tiêu rời đi đi." "Đúng vậy, đây chính là hài tử của Tam Đệ, tuyệt đối không được để xảy ra nửa điểm lỗi lầm." Nghe hai người nói, Thải Lân khẽ lắc đầu, nàng nghiêng đầu nhìn sang bên cạnh, nơi đó có một cô bé xinh xắn cùng một gương mặt lém lỉnh đang nghịch ngợm. Thấy mẹ nhìn mình, Tiêu Tiêu nhao nhảo nói: "Mẹ không cần phải sợ, cậu nói rằng cha con sẽ trở lại." Nghe vậy, Mị Độ Toa khẽ mỉm cười rồi xoay người lại, ánh mắt nhìn về phía xa xa, thấp giọng lẩm bẩm nói: "Hắn thật sự sẽ trở về sao? Huynh ấy đi vào thiên mộ, tính thời gian hiện giờ đã rời khỏi cổ giới, ta tin huynh ấy sẽ tới đây nhanh thôi." Nghe vậy, Mị Độ Toa xoay người, nàng đến bên Tiêu Tiêu rồi ôm đứa nhỏ vào lòng. Đến đây, mang theo một chút xót xa, nàng nhìn Tiểu Y Tiên nói: "Nếu Ải Huyền Hoàng bị công phá, người hãy mang nó rời đi, hứa với ta phải chăm sóc cho nó." Nghe được lời này, Tiểu Y Tiên hơi ngẩn người, cuối cùng chỉ có thể yên lặng gật đầu. Bên cạnh, Tiêu Đỉnh thanh âm khẽ đáp: "Thải Lân, mấy năm qua vì phải liên kết với Tiêu gia mà ngươi cũng vất vả nhiều rồi, nếu Tam Đệ trở về, ta nhất định sẽ bắt nó cưới ngươi làm vợ." "Đại ca nói chính xác, lần này tiểu tử kia nếu trở về, phải đem chuyện này tức tốc làm ngay." Thanh âm Tiêu Lệ vừa dứt thì chỉ thấy Mị Độ Toa đã buông Tiêu Tiêu ra rồi xoay người, nàng lạnh lùng nói: "Trước tiên phải giải quyết phiền phức trước mắt này đã." Theo tiếng quát của nàng vừa dứt thì ở phía xa kia, từ trong đám mây đen sấm chớp liên hồi, một tên thủ lĩnh của Sư Minh Tông đã tiến ra cười cợt nói: "Mị Độ Toa, người đã nghĩ kỹ chưa? Đầu hàng hoặc để Viêm Minh bị tiêu diệt không còn một ai." Đáp lại, Mị Độ Toa lạnh lùng quát: "Viêm Minh chỉ có chiến sĩ tử trận, không có thứ hèn nhát đầu hàng. Chỉ cần các ngươi chịu quy thuận Sư Minh Tông và đem tộc nhân Tiêu gia giao ra, ta bảo đảm Viêm Minh sẽ không một ai bị đả thương." Lời hắn vừa dứt, Thải Lân chỉ khẽ liếc mắt, sau đó là một tiếng quát nhẹ lạnh như băng nói: "Khởi trận!" Nghe được hiệu lệnh của Thải Lân, những tiếng hét trầm thấp liên miên vang lên, chỉ trong nháy mắt, hàng loạt khẩu đại pháo xuất hiện trên tường thành. Giờ khắc đó, tất cả đã hừng hực khí thế để chống lại kẻ địch mà chẳng chút nào sợ hãi. Thấy tình hình không giải quyết được bằng mồm, yêu nữ Cửu Thiên Tôn bây giờ mới lộ ra. Ngồi bên trong thuyền chiến, cô ta hở hững nói: "Sư Thiên, không cần nhiều lời, đừng để một con đàn bà làm hỏng chuyện lớn." "Cửu Thiên Tôn, ngài quá lo lắng rồi, với lực lượng Viêm Minh hiện tại, có mọc cánh cũng không thoát được. Nếu như xảy ra chuyện không may, hậu quả ngươi hiểu rồi đấy." Thanh âm này vừa dứt, cái tên Sư Thiên đã nhìn Mị Độ Toa quát: "Mị Độ Toa, ta đã cho ngươi cơ hội cuối cùng, nhưng ngươi lại bỏ qua, toàn quân nghe lệnh, tấn công." Lời hắn vừa dứt, tất cả thuyền chiến bắt đầu khai hỏa.
Chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, hàng trăm viên đạn pháo đã liền phóng về thành trì nơi viên binh đang đóng quân. Ngay lập tức, nó làm nơi đây trở nên hỗn loạn. Giờ khắc đó, theo từng tiếng nổ vang, đất đá cùng khói bụi cũng tràn ngập khắp nơi này, làm không ít dân thường phải nháo nhào bỏ chạy. Chứng kiến cảnh tượng ấy, Mỹ Độ Toa lập tức phát động cho đại quân bên mình khai hỏa. Nháy mắt, ở bên trong thành nơi vị trí trung tâm, tất cả cường giả vận lực, năng lượng xung quanh liền tụ lại rồi truyền vào đại pháo. Cuối cùng vận lực, từng viên đạn pháo cũng được bắn ra. Nhất thời, từng tiếng đùng đùng vang lên, làm nơi đây như rung chuyển. Chiến thuyền bị đại pháo bắn trúng thì liên tục chao đảo, từng chiếc lần lượt rơi xuống. Đến đây, đại quân trên thuyền mau chóng bay ra, rồi ngay lập tức lao về phía tường thành, tiến hành một cuộc hỗn chiến. Chỉ trong nháy mắt, một cuộc tấn công kinh người đã liền diễn ra. Giờ khắc đó, nơi đây như rơi vào một cuộc hỗn loạn, từng tiếng leng keng va chạm không ngừng vang lên, chiến đấu mới chỉ mở màn đã vô cùng gay cấn. Tuy nhiên, do lực lượng yếu hơn, Viên Minh cũng chịu tổn thất vô cùng lớn. Tới lúc này thì không còn giữ được bình tĩnh nữa, dẫn đầu toàn quân, Hải Ba Đông gầm lên, cây thương băng trong tay ông lập tức vung ra, rồi cưỡi trên mình một con rồng băng, hướng thẳng về phía đối thủ giao chiến. Ngay khi ông xuất thủ, từng quyền đã nện cho đối phương từng tên ngã xuống, cảnh tượng lúc đó của anh Hải vô cùng ngầu lòi. Chứng kiến lão Ba Đông như vậy thì ở tường thành, tất cả cũng đồng loạt xuất thủ. Đầu tiên là Thiên Hỏa Tôn giả, ông vẫn tiêu sái như vậy, vừa giao chiến vừa hưởng lạc, thế nhưng hỏa diễm vẫn đủ để thiêu đốt toàn bộ đối thủ. Gần đó Thanh Lân cũng ra tay, mang theo con rùa đầu tôn, nàng liền điều khiển bọn chúng lao ra, ầm ầm công kích, làm đám người Thiên Minh Tông ngã xuống như dạ. Cứ như vậy, cuộc chiến rơi vào hỗn loạn, đảo mắt nhìn quanh, thậm chí còn chẳng thể phân biệt được quân địch hay quân ta nữa. Giờ khắc ấy, chỉ thấy trận chiến đã tới hồi quyết liệt nhất, khoảnh khắc công kích va chạm, từng tia lửa không ngừng lóe lên như thổi bùng lên ngọn lửa chiến tranh khốc liệt. Càng chiến, hai bên lại càng hăng máu hơn bao giờ hết. Đến đây, Mị Độ Toa mới nhìn Tiểu Y Tiên nói: "Tiểu Y Tiên, Tiêu Tiêu trông cậy cả vào ngươi, bảo hộ nó cho tốt nhé." Nghe được thanh âm này, Tiểu Y Tiên thoáng thở dài rồi gật nhẹ đầu. Đứng bên cạnh nàng, Tiêu Tiêu cảm nhận được không khí khác thường thì mếu máo. Thấy thế, Mị Độ Toa liền nói: "Con ngoan, đừng sợ, chờ mẫu thân một lát." Nói rồi, nàng xoa nhẹ đầu Tiêu Tiêu, sau đó lập tức xoay người. Nháy mắt, thân hình nàng đã phóng lên, cầm cây roi ra trong tay, nàng liền quất thẳng về phía đối thủ ở trước mắt. Thấy vậy, cái tên sư thiên kia cũng liền vung đao lên, đánh ra vài đường. Đáng tiếc đã bị Mị Độ Toa né tránh. Chớp mắt, hai người đã va chạm hàng chục lần. Giữa không trung, hai người vừa chiến vừa võ mồm hết sức gay gắt. Mỗi lần họ va chạm, chỉ thấy từng luồng kinh khí cùng vết rách không gian không ngừng bạo phát mà thôi. Tuy nhiên, Cửu Thiên Tôn thấy cường giả của Viên Minh xuất thủ hết, bà ta cũng lập tức sai đám tay chân phía sau mình hành động. Hai cái bóng đen nháy mắt hóa thành hắc vụ rồi biến mất. Tích tắc sau, bọn chúng đã lao về phía cường giả Viên Minh và giao chiến với nhau vô cùng quyết liệt. Đứng trên tường thành, Tiểu Y Tiên rất muốn ra tay, thế nhưng trong tay nàng là Tiêu Tiêu, nàng không thể để nó gặp nguy hiểm được. Đúng lúc đó, thanh âm Thanh Lâm vội vã vang lên nói: "Tiểu Y Tiên tỷ tỷ, mang Tiêu Tiêu rời đi mau, nơi này không trụ được lâu nữa rồi." Đồng thời phía xa, Thiên Hỏa Tôn giả cũng hét lớn: "Tiểu Y Tiên, đi mau!" Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, một tên hồn điện mang theo vẻ mặt thèm khát, nhìn Tiêu Tiêu nói: "Linh hồn lực của đứa trẻ này thực cường đại." Nói rồi, hắn lập tức lao về phía Tiểu Y Tiên, đồng thời hướng tay thẳng về phía Tiêu Tiêu chụp lấy. Rất may, Tiểu Y Tiên đã tung chưởng, hất bay hắn ta đi. Tuy nhiên, xung quanh nàng, mấy tên hồn địa cũng phát hiện ra thì liền bao vây nàng lại. Cũng bởi thế, nàng phải đẩy Tiêu Tiêu cho Tiêu Lệ. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Lệ sắp chạm vào Tiêu Tiêu thì một tên hồn điện đã nhanh chân hơn, chộp lấy Tiêu Tiêu vào trong tay, khiến toàn bộ mọi người chấn kinh. Đến đây, lão giả kia cao giọng nói: "Mị Độ Toa, đầu hàng nhanh đi, nếu không đừng trách lão phu ác độc." Thế nhưng, ngay khi âm thanh này vừa dứt thì chẳng biết hư không đã rách ra từ lúc nào. Từ bên trong đó, một bàn tay đã liền vươn ra rồi nắm chặt cổ của hắn và siết lại. Tiếp theo, chỉ thấy rắc một tiếng, tên kia lập tức bỏ mạng. Sau đó, khi hắn hấp hối xoay người, chỉ thấy Tiêu Viêm gương mặt dữ tợn hiện ra. Không chút lưu thủ, Tiêu Viêm đỡ lấy Tiêu Tiêu vào lòng rồi ném xác tên kia ra xa. Sau đó, trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người, anh ấy lạnh lùng nói: "Mọi người không cần lo lắng, ta đã trở về rồi đây." Và liệu rằng tiếp theo, tập 158 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!